Cái đấy thích anh. Được đấy, chịu em. Được đấy. Bắt đi, nó phải cua cái đấy này. Con này to, con này to. Đâu rồi? Con này buồn. Tay con. Một cái nó hai con được. Thôi. Có ba cân đấy. Này. Còn cái này cứ trong này nó xuống cái nốt chân của mình đi. Biết rồi. Không hết đâu. Mày cứ thò tay xuống đây. Đấy không được. Đi lên đi lên. Hai con đi chặt một con ạ. Đây, tôi tập đây. Đấy, đối rồi. Kéo lên. Cái nước đều có ổn đây. Cái này cắt được à? Nó một lần bẻ đây. Đây. Được rồi. Cắm luôn. Các bạn. Bên nào? Còn lắm. Đó thì cắm tạm được. Bao. À. Đều. Đi quá. Giờ mình có cao về hai rồi. Sát bắt đầu. Ui về. Ban cái kia nó dễ nữa. Được. Có điều nhỉ. Vâng, mà cậu đừng có cho con nhé. Nhá, tao nói thế. Con 3 cân. Ui, con này to này. Con này thích anh. Nếu mà không đủ cho chú thì anh phải mua lại cái chú nhà chợ. Được đấy. Được đấy, chịu em khiêng lên. Từ đẩy ra này nhá. Em từ đẩy ra. Chị lên trước đi, em dự. Ui, nhiều món từ đâu. Con này đồ đó, con này. Đây. Chị con này cân hộ em á. Con này to đều. 55 cân, còn 54 cân chị nhá. Rồi em xem đây. Cái này nó xanh nó còn nhìn đẹp nữa. Vâng, đây. Quên rồi, đến rồi. Có bảo à? Ui, cái to. Nó ta suy đồng bên dưới này.
Trước nó khó hơn. Ui má nặng hơn đấy, 69 cân trừ 1 cân còn 68 cân. Má này chịu em lên nhá. Là chỉ thấy nặng hơn mà. Bây giờ bắt đầu. Đấy chưa? Ngồi lên. Ui, không đi. Ăn đi quên. Bắt vào nó. Bắt con nó. Mấy con nó thò lên trên này thì bắt được. Đấy. Đấy, không được ta. Không bị nặng quá, không đi được. Nặng 2, 3, cái này nặng hơn. Cái này ba bé nhưng mà nhiều con. Đi lên cho đi. Đi được à? Các bạn nào. Ui, má nó tận 62 cân. Cái này được bao nhiêu? Mày này nhiều hơn, mày này 6 cân. Em tôi ký vậy nè. Chỉ đến chỗ em sẽ được chưa? Vâng, em về luôn đi ạ. Đó em. Vâng, cá chê anh ạ. Cái này bắn bao nhiêu một con đấy? Em bán 25 một cân luôn. Vâng. 6 7 con đấy. 7 con ạ. Vâng. Cái để Con con. một con. Có khỏe lắm luôn đấy. Vâng, chắc có anh ạ. Anh ơi, của anh số này là 380.000 anh nhá. Đây, 380 anh ạ. Xem đi. Lấy một con à? Lấy một con à? Con này. Con này nhỉ? Ui. Được rồi, được. Chị ơi, con này của chị là 150.000 chị nhá. 150.000 đến 150.000. Cho em 10 con đi. Lấy 10 con à? Lấy cái con to hay bé? Lấy cho em cả to cả bé nhé. Đừng đụng tí. Không phải to quá đâu. Được 18, 460.000 nhá. Rồi, cái đi anh ạ. Cái cái đi, em bán 1 cân 25.000 anh ơi. Cái đi chị. Anh xem đi. Tại cả bưng là nè. Đây còn cho em ạ. Nó cái đều thế thôi, nó sàn sàn giống nhau. Nhưng con này nó khỏe lắm. Còn nước thì sợ chết rồi, nước nó thấy.
480.000 đấy nhá. 490 thôi. Bao nhiêu này ạ? Nói này. Wow. Ui, nó khỏe. Con này con tốt. Chị ơi, chỗ này của chị là 630.000 nhá. Con ạ, vâng, cứ lại 60.000 nhá. Vâng. Đây chị đi nhá. Em con ạ. Con ạ. Con như này ạ? Chị ơi, em 10 con nhá. Đây con ạ. Đây chị. Bắt đầu nhá. Giấy mạnh không? Đấy, để nó xúc lại con ơi. Dạ. Rồi. Ông đâu? Ông ơi, của ông 135.000 đồng nhá. Cái này mấy con? Vâng, 135.000 được không ạ? Vâng. Em thấy mấy con? Em không cho chị đó. Giấy mạnh không? Có phải là con đấy. Em đợi chị một tí nhé. Em ơi, của em là 301 nhá, 310.000. Không bắt rồi anh chụp con đó. Anh ấy chụp con ạ, vâng. Nhưng mà đợi bắt em vậy đã. Cảm ơn em nhá. Hai con này rất là tuyệt vời. Con này 100 triệu. Của em 380.000 nhá. Anh mấy con ạ? Anh mấy con hay con được? Nếu mà con thì bé hộ. Anh lấy cho con ạ. Đợi tí nhá. Anh ơi, của anh 215.000, 210.000 anh ạ. Chị lấy cho con ạ. Anh ơi, của anh 230.000 anh nhá. Thử cái nhá. Con này của mình 40.000. Lấy mấy con? Lấy 3 con ạ. Anh ơi, của mình là 110.000 anh nhá. Em lấy con không được. Con đâu ạ? Lấy con này à chị? Rồi. Con này chắc thật cân 30.000 chị nhé. Chị đi ơi. Cả bán nào đấy? Em bán 125.000 đấy ạ. Em còn 16 con nữa. 16 con đi. Hai con đấy. Chị còn 6 con em ạ. Anh ơi, của anh là 250.000 đấy nhá. Chị còn 6 con em ạ. Đấy ạ. Đánh ơi, đánh ơi. Em sang bên này, em ơi, của em 160.000 đấy.
mấy thằng ấy Bên cái này con đấy con đấy con số này tầm 20 con. nuôi anh nuôi lâu chưa anh? Như là 3 tháng. Anh bán một con như này là bao nhiêu? Bán một con như này là 5 con. con là bao nhiêu? 100.000. Con này cũng không đều lắm nhỉ, một con chắc cũng tầm 1 cân, cân 1 cân 2 nhỉ. Tầm mấy rồi. Anh ơi cho em bắt hết đống này nhé. Anh ơi, có cái gì để cho em được vào luôn bắt thảo. Anh gọi em bắt luôn đó. Em thì anh chơi cũng thế. Tầm 1. Dạ. Cái này con ạ, con này con ạ. Cái đọc không?
này con này vô đấy. Dạ, một con 120.000 qua. Nè. Con mua là 125. Một con nữa. Con này mấy con ạ? Phải con này 2 con ạ. Các bè quá. Các bè quá. Con này. Đấy con nào nhỉ? Con này. Với con 6 đang cầm ạ. Của có 240.000 ạ. Còn đầu gãy có 240 ạ. Em lấy con 2 con ạ. Em xem đi xong em lấy con nào lấy cho. Lấy theo đủ nhá. Cái đó đi đảo cáo ạ. Em lấy mấy con? Em 2 con ạ. Con này ạ. Còn chưa bên này nữa. Con này ạ. Thế còn không? Còn mấy con đấy ạ. Cho em 2 con. Vâng. Em cắn đi em. Không cắn đâu mà. Em cầm vào cái chân của nó không cắn đâu mà. Rồi chị để em một tí ạ. Con này cô. Chị lấy con nào hả chị? Con này ạ? Con này ạ? Đấy. Con ra đi chị. Em lấy cái nào? Em cứ nắm đi. Cầm đấy em ạ. Cầm sàn. Có đấy em bao luôn. Cái này. Con ra đi cô. Em 260. Vâng chị. Bắt tay đi chú. Dạ bà. Vâng, bắt tay chú ạ. Đấy, bà xem đi. Bắt tay chị ạ. Vâng, một con 120.000 thôi ạ. Đẹp nhỉ. Vâng. Một con là được một nữa đây. Cái này con già rồi đấy. Vâng. Bà xem bà lấy con nào để cháu lấy cho bà. Nó còn 5 con thôi bà cái này. Vâng, bà xem bạch tiền đấy ạ. Đấy, bà lấy con nào? Bà đừng cầm vào đầu nó nhá. Vâng, bắt tay đi chị. Em đưa chị 2 con. Vâng, chị xem đi. Bắt tay đi em. Cháu làm chú nào không thì nó sợ nó sụp tí ra. Con bao nhiêu đó? Con 120.000 đấy ạ. Vâng. Chị lấy 2 con hả? Đấy, 2 con. Vâng. Mấy đồng? Chị lấy con 2 con, còn 2 con nữa. Em lấy mất 2 con còn lại. Chị lấy 140 chị ạ. Vâng. Em cảm ơn chị nhé. Cho khách đi luôn. Không hết rồi. Vâng, hết rồi ạ. Không. Con này con lấy giờ mẹ về dòng nữa với con mấy hôm. Thế là chị bảo mấy tháng trời rồi mới về với con mà. Con à? Của con mà. Cảm ơn em nha.
ra tới là kết đấy. Và như sao nhiều con nhỉ? Mà chuẩn đây. Đi ra bên xuất quá như xíu nặng nhiều chuối hả? Đúng rồi. Nó to nó dùng, không phải nó loại này đi. Ý là bao có thể qua bên kia nhìn thì nó đá tôi em nay lá. Tôi bèn hả? Thế thì diệt lao đó tôi đuổi giang đó. Ta cho năm 70 nha. 70 à? Nhìn siêu quả quá. Dâm nó răng. Ủa dâm nó răng à? Ủa. Dâm nó Lấy ra đi. Bí đỏ. Vâng, bí đỏ chị ạ. Giống không em? Có, cái đấy là bí giống đồng tiền vàng đấy. Bí loại vàng ấy. Tiền cân, 1 cân 5.000 chị ạ. Cho chị cái. Vâng, cho chị cái. 5.000 mà. Có 5.000 thôi, tiếp về nấu cháo ăn nữa. Vâng, lấy đi. à lấy. Vâng, ai gì? Bà không có chấp cân nhé bà nhé. Của bà chỗ này có 20.000 đó bà. Cho bà đấy chắc là. Cái này đủ ăn. Để bà ăn một bữa như mấy bữa là Cho cái bí xuống. Cả tấn bà nhé. Đây là mỗi quả có 5.000 thôi. Em thấy mọi người hay hấp đấy chị ạ. Hấp no, nó ngọt luôn. Chị ơi, cái này có 34.000 chị ạ. 34. Túi này 45 chị ạ. 44, 45 à? 19. Chị chọn quả này cũng đẹp mà. Một quả non này Vâng, em cảm ơn. Bao nhiêu? Dạ nha. Vâng, em cảm ơn chị ạ. Chị ơi, túi này 55.000 chị nhé. 55. Túi này 51.000. Em lấy 50.000 chị ạ. 50.000 chị ạ. Đây, chị ạ. Cảm ơn chị nhé. Vâng. Ví đi em. Lấy quả to hay quả bé? Chọn. Quả đỏ. Quả đỏ quả da như thế này đấy. Bây giờ giá biết rồi. Còn một phần nó chưa vàng. Nặng đấy. Một túi này phải có. Cũng đẹp này. Tùy con thích chọn
bạn như này. Đó, nó thành thòn. Túi này là 30.000 nhá. Túi này cũng 30 này. Con 2 túi 60.000. Cái gì đấy? Được không? Đi không? Cái này bạn bao nhiêu cái này? Một cân 5.000 đâu ạ? Lấy cho Rồi, ông cứ chọn đi xong rồi cháu đấy, cho vào cái đó. Còn này ăn luôn thì chắc là được. Vâng. Cháu vừa đi cắt không ạ? Cái này đi ra này để đâu này? một nhánh ôn lấy một nhánh là 50.000 rồi. 50.000 đấy ôn được à? Lấy đi biết đi. Cái này ông. Vâng. Ông ơi, túi này là 31.000, cháu lấy 30.000 này. Túi này thì cũng 30.000 này. Tổng là 60.000. Vâng, cân 5.000. Thằng này tao hầm xương cũng được mấy mâm rồi. Thoải mái ạ. Cái này cảm ơn nha. Cái này là đều. Vâng ạ, cảm ơn ông ạ. Cô lấy mấy quả cho bạn chúng ta chọn này. Cái này thì dân ăn dần cho bạn. Sao có bụi không? Được một cái rồi nhiều bán được thế thì Của cô 50.000 nhá. cho cô túi Vâng. cho các bạn chị đạo. Này, bên này Của cô 20.000 ạ. Chai là của bạn này. Vâng. Dạ, cảm ơn ạ. Bà không lấy hả bà? Bà lấy mấy quả? Để một cân đó cho nó tròn nữa. Vâng. Bốn quả. Một cân 50.000 nữa chị ạ. Túi này 30.000 chị ạ. Dạ. Vâng. Túi này cũng 30.000. Đấy chị ơi. Của bà 19.000. Đấy bà, cảm ơn bà. Vâng. Đấy chị ơi. Em xem bằng này đủ 5.000 chưa? Vâng. Để em đây của chị đấy ạ. Vâng, chị để em một tí nhé. Cái quả đỏ nhé. Chị lấy bằng đấy ạ. Chị một vào cho em xong rồi em cân ngon đấy, ngon đấy. Chị ơi, của chị 45.000 chị ạ. Vâng. Được. Dạ, cho thêm quả vào 5.000 đi. Của chị 55.000 chị ạ. Đây em của chị. Vâng, em cảm ơn chị. Vâng, em cảm ơn chị. Cái tài như toàn nhìn nó cũng cùng rồi. Không, mang nó lớn nhưng mà nó biết nó vẫn biết nói là chị. Đảo ấy. Nó còn nói chuyện mẹ. Đúng là buộc phải chịu xin á. Mấy quên đi. Vâng, chị để em một tí nhé. Buộc phải xin á. Phải xin đủ, cho 70.000 thôi. Vẫn còn này. Chị ơi, ba quả của chị 10.000 thôi. Hai cân mốt hơn 10.000 đến 10.000. Mới như 70.000. Vâng, còn quả xanh đó. Cái này ăn luôn cũng được mà. Nó cũng già rồi. Con quả này quả chín là quả này hay hơn con này. Quả chín này để được lâu hơn. Vâng, quả chín để được lâu hơn nhưng mà cái này cũng để được lâu mà. Nó cũng già rồi mà. Còn là 4.000, 5.000. Chị ơi, của chị 25.000 chị nhá. 5.000 cả. Vâng ạ, 5.000 anh ạ. 4.000 đã đúng cái Anh Lạch. Anh lấy quả này ạ. Thêm nữa không ạ? Cái có 10.000 thôi anh ạ. Đây ạ, em. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Là phát đồ cho ăn gì cả. Tí cho anh cho ăn thạch này cả. À vâng, tí em ra ủng hộ. Chị ơi, của chị 20.000 nữa chị ạ. Cái gì chị mấy mất? À đâu, 80 trước 20.000 mà. Chị đưa tờ em 100 đúng không? Vâng. Em cảm ơn chị ạ. Ok. Rồi nha, cái nhiều cá. Chị hai chơi vào cơ thế của thế đi. Mày của cháu đấy nha. Đấy nha chị còn 4 quả thôi hết rồi. Chị chị bán ra đấy. Chị bán 1 cân 5.000 em ạ. Em thấy cho hết đi. Đấy nhá. Vâng. Đấy là một xe mà hết luôn. Hay còn ra 4 quả cho chị nhỉ. Còn đúng 4 quả thôi. Của em 11.000 này, chị lấy 10.000 thôi. Chị cảm ơn em nhé. Em đi đây được. Cái xe này bây giờ như thế nào? Đẹp, màu nó cao đẹp.
chị đang cái cỏ đẹp nha. Chị cho ăn cà rốt lại. Ăn cà rốt này mà. Cái này là to nhỉ. Ôi ăn bên chỗ cái con này chị. To đẹp chị. Cái là to hết cỡ chị. Bây giờ chị bán một con như này là bao nhiêu hả chị? Chị bán 100.000 một con em ạ. 100.000 một con này. Chị có bao nhiêu con? Chỗ này có 15 con. 15 con ạ. Vâng. Chị có thêm gà con hay vịt con gì không? Chị có. Vâng, thế để cho em xem cả vịt con nữa, hay gà con gì đấy. Em vào trong chị dẫn em vào. Chị đưa em đi xem gà con vịt con nhé. Dạ vâng. Đây là ít nhỉ? Cái này đều là ngang đấy ạ chị. Cái này là ngang. Ăn non, con nào ăn non, ăn khỏe. Cho em xem gà đấy. Xem nha. Cái này được mấy tuổi rồi chị? Cái này được 2 chị. 2 tuổi. Rồi gì chạy nhanh lắm. Con trống này đẹp, màu nó cao đấy. Mà trống cái này là vẫn là xô đấy chị. vâng. Con trống này to hơn, đẹp, màu nó cao, đẹp, rõ hết nhỉ. Mà trống này mai nó to mà, 3 con. Cái này gọi là trống gì hả chị? Cái này là gà trống chị. Trống có nhiều con không chị? Trống chỗ này có 18 con. Mà nhiều hơn. Nhiều hơn. Này là cao. Cái này có tầm bao nhiêu con hả chị? Cái này có tầm 120 con em ạ. 120 con ạ. Chị bán giá như nào? Bán 10.000 con. 10.000 với số cả trống thoải mái nữa. Vâng, số. Thế chị cho em mượn cái lồng nhé, để em bắt gà với lại thỏ. Chị có lấy cho đâu. Chị giữ bộ lồng của em nhé. Vâng. Chị giữ nắp của em nhé. Con chó đẹp này, to đẹp này. Anh lên xe nữa nhé. Bắt luôn khỏi. Đó kìa.
Một con 200 anh ạ. Nó lên, cầm tay của nó xách tay nó lên xong rồi đấy. Đấy. Chẳng như trắng bao giờ. Đây để xem con cái thì ta nó có cả. Có cả. Vâng. Trên sàn cao thì nó ấy, con này không biết là con cái, con này con cái. Con cái. Đấy anh. Đấy hả? Gà mái em bán 15, gà trống thì em bán 20. Lấy mái hay lấy trống? Lấy mái. Bắt được chỉ mang con 2 con ạ. Thì em bán không. Hỏi chị, nó gà con ơi. Đấy chưa? Đi lấy con. Nó phải nó lại bay đâu. Rồi bắt gà. À, rồi bắt được con nào? Bắt được. Cắn thôi nha. Mình vô gọi chủ gà. Chị bắt xong chưa? Đậu chị nhé. Chị đừng có thỏ nữa chị. Em ơi, con đặt đồ đấy. Thỏ con ơi chị. Thỏ bắt cho một con này. Một con 200 chị ạ. Mày nấu cắn thịt gà đi. Để cả. Để bắt nhau con. Thích cả, thích thỏ. Nhưng mà nuôi thỏ là một con 200 em ạ. To bé cứ chọn thoải mái. Thỏ ăn cà rốt mà. Ui, có phải cả rồi đấy. Nhà mình còn đây là kiểu gì đâu mẹ. Nó mày đâu. Đây chồng. Cái này là trứng chip đấy. Em này hay con này? Có gì hả? Của chị là 200 chị ơi. Em xem đi. Sống anh ơi. Của em 400 đấy. Đẹp có đều. Có bé 25. Chào chị. Em 400. Cảm ơn nhé. Rồi anh. Chị cứ xem đi. Đẹp mà, to đều đẹp đấy. Sao mày xử lý sao? Nó bị ướt. Con trắng với con này là giống nhau kiểu đấy. Con trắng to hơn con đẹp. Con này, cái con này luôn này. Thôi chú ơi, còn bán con gì ạ? Bao nhiêu cân? Bán cho con ạ, một con 200. Ui, con 200 á? Vâng. 200 thì được 2 cân. Được chưa? Hỏi đi anh, còn con ơi anh. Vâng. Bán cho cân này, bán cho con này. Như kiểu. Bán cho con ạ. Xem. Bánh 200 400 em. Bánh 400 em. Có đi em ơi, gà nuôi đi em ơi. Có nuôi gà con nuôi em. Nuôi ạ? Nuôi thì cũng được hỏi thì sao? Không có lẩu đây đâu. Có. Em có đồ trắng một con đây à? Em có đồ trắng à? Có đồ trắng con. Chú đi, kia. Em lấy con nào? Này. Có một cháu không đây. Con cà phê có bán không? Có mà. Một con này 15.000. Cái này là trống chip mà. Nó màu vàng hẳn đấy. Đỏ đỏ. Của em là 400 em ơi. 400 được. Chị đấy, được chị cảm ơn em. Đẹp mà. Đấy có một chị lấy nguyên không? 10 con trống hết. Có bán con em Bán bao nhiêu ơi? chị bán có một con 200 em ạ. Con 200, còn gà thì 15.000 một con. Một con, 2 con. Cái con này. Em xem đi. Con này có. Con này. Con này. Cái này con này đi. Không vậy. Không phải. Không phải đâu. Có tiền lắm. Con đi anh ơi. Gà đi cô. Gà khỏi cô. Gà bán thế nào? Gà thì bán 15.000 một con. 15 cái còn trống thì 20. Đến lại là 5 con ạ. Gà trống to hơn em ạ. Cái này trống hay này mái? Đấy con trống ạ. Đấy con cứ con nó bay giỏi lắm. À, vâng, chào bác gà. Gà gì đấy? Gà mái gà. Phải gà trống này đấy. Mấy con được nhỉ? Được 7 con rồi.
kia là 134 cộng với ba con kia nữa nhỉ? Ba con kia là 45.000. Còn em bán thôi. Một con 200 anh ạ. Em bán một con thỏ là một con 200 anh ạ. Vâng, em còn 4 con này không? Em bán con đôi. Anh được đôi ạ? Anh lấy 2 con trắng hay là lấy đây? Lấy một con đen con trắng. Con đen con trắng ạ. Vâng, chị sẽ là Con đen con này. dạ vâng. Hai con này nhá. Em lấy con này luôn ạ. Dạ vâng. Dạ đẹp quá. Vâng, em lấy con nguyên là mãi. Dạ vâng. Nhà con thỏ. Con lấy 2 con á. À con lấy 2 con mình luôn ạ. Đây, con đóng cho con đấy. Đấy con xem con nào con nào. Đây đây. Đấy con nào con nào. Hai con chục con là 30. Đây là cháu từ dưới lên đấy bà. Một người một cái này. Cái gì ạ? Gà con rất to nè. Cái con thỏ gà con nè. À, bán cả thỏ nè. Vâng, bán cả thỏ gà con nè. Gà con này cô này. Thỏ gà con này. Con trắng này. Con đen đó. Con đen đi. Con đen con trắng. Hai con này to bằng nhau ấy. À, con đen. Con này. Gà con ơi anh ơi. Thỏ gà con đi chú ơi. Cái này là mái đó hả? Đấy, cái mái đó là trong cái trống chip nhưng mà cái này mái đấy. Thỏ gà con đi anh. Thỏ gà con đi anh. Có bán như nào em? Thỏ em có một con 200 anh ạ. Gà. Gà thì gà mái này em bán một con 15.000. Con anh cái thỏ đó. Thế thỏ ạ? Em có một con này thôi. Con này đây. Để anh xem đi. Con này cái. Con này chắc là con cái thôi. Con này đẹp đấy nhỉ? Vâng. Nó đẹp. Anh tô được đó. Em có mấy con cho hết rồi anh ạ. Bên là trong này. Dạ. Đấy 200 anh ạ. Tiếng nào? Rồi, một lần. Cái này đi rồi, đó thì để luôn này để cả. Trong nóc. Mày có một cái gì đấy. Có lỗ không? Mày có cô đấy. Các quân. Kẻ con. Các bạn. Gà hồ, em cứ gọi đó. Con nữa, con nái không? Hồ chân to ấy. Cả con đi anh. Vâng, một con 15.000 anh ạ. Em lấy mấy con? Đây, lấy 10 con ạ. Vâng, có con tay khỏe. Em cho con một tí. Không, cái này là mái thôi anh ạ. Vâng. 5 con rồi. Đấy rồi, 8 rồi. Hơn 20 con. Em 150.000. Đấy đấy. Em lấy 10 con ạ? Vâng dạ. Em bắt em lấy con nào em bắt con này. Một con à? Ui. Không chào anh đâu ạ. Con này con